Bồ Đào Nha vô địch Nation League, Ronaldo hết xài tàng hình thuật, Martinez lên đồng chiến thuật, còn Yamal nhận học phí siêu đắt. Vâng, thưa quý vị và các bạn, sau 120 phút đá như phim hành động, cộng thêm màn sút luân lưu, căng hơn dây đàn, Bồ Đào Nha chính thức vô địch UEFA Nation League năm 2024-25. Nhưng, không phải kiểu thắng nhẹ nhàng, bình thường như cân đường hộp sữa đâu nha, trận này đúng nghĩa. Ronaldo thì tàng hình, Yamal học phí tăng cao, Martinez thì như cải chít chiến thuật. Hãy cùng vào video ngay thôi nào. Vâng, thưa các bạn, trận chung kết UEFA Nation League năm 2024-25 đã kết thúc, nhưng hậu trường thì mới chỉ bắt đầu nóng. Bồ Đào Nha vô địch, Tây Ban Nha tiếc hùi hụi, Ronaldo lại một lần nữa khiến thế giới bối rối. Ủa, ảnh vô sân làm gì ta? À không, ổng lại ghi bàn thật kìa. Sau 120 phút nghẹt thở, hai đội dắt nhau ra chấm luân lưu, như hai học sinh cùng, quên bài kiểm tra. Tỷ số chung cuộc là 2-2, nhưng rồi, Alvaro Morata, một trong những người luôn chọn khoảnh khắc quan trọng để gây lú, đã sút hỏng quả penalty duy nhất, tặng luôn cúp cho Bồ Đào Nha. Thế là, Selecao chốt sổ 5-3, mang cúp về Lisbon, Morata thì về, đọc comment netizen. Nhưng, ai là nhân vật chính của buổi gala cuối mùa này? Hãy cùng đến với phần 2 của câu chuyện. Ông chú Cristiano Ronaldo, hôm nay chơi như đang giấu nghề. Suốt hơn 60 phút đầu tiên, anh, ẩn thân chi thuật, gần như là tàng hình. Khiến fan phải dụi mắt kiểm tra lại tín hiệu mạng, anh không sút, không dứt điểm, không gì cả. Chắc đang bật chế độ nghỉ dưỡng, hoặc theo đuổi đam mê làm MC sân cỏ. Nhưng chỉ cần một khoảnh khắc, CA7 cho thấy, tôi không chạy nhiều, nhưng tôi chạy đúng chỗ. Từ pha tạt của Nuno Mendes, bóng vô tình đập chân Lenormand, rồi lạc trôi đến đúng tầm, chú tư Ronaldo, người tí đè Cacula như một cái máy xúc, rồi ghi bàn thứ 138 trong sự nghiệp quốc tế. Còn ai dám nói già rồi nghỉ đi nữa nào? Chưa hết, Ronaldo còn để lại dấu ấn với những khoảnh khắc đáng yêu khó đỡ, gãi tai Oyarzabal sau bàn thắng, đổi áo với Nico Williams ngay trong đường hầm, và tất nhiên, không thể thiếu, màn cà khịa trọng tài sau mỗi lần đội nhà thủng lưới. Nghệ sĩ sân cỏ là đây chứ đâu nữa, phải không anh em? Và đó, quý vị thấy đấy, khi tổ quốc cần, Ronaldo bật mốt siêu nhân, Mendes thiền sư khóa sổ Yamal. Còn Tây Ban Nha thì tiếp tục cống hiến thêm một trận đấu đầy drama cho người hâm mộ. Mà khoan đã, khoảnh khắc đỉnh cao trận đấu chưa chắc đã nằm trên sân cỏ. Vì ngay trong đường hầm Allianz Arena, chúng ta lại được chứng kiến thêm một cú plot twist cực mạnh đến từ Ronaldo. Câu chuyện hôm nay không chỉ xoay quanh việc Bồ Đào Nha vô địch Nation League mà còn có một drama phụ đáng đồng tiền bát gạo. Và nhân vật chính, không ai khác ngoài Cristiano Ronaldo, người đàn ông luôn biết cách khuấy động sân cỏ lẫn mạng xã hội, kể cả khi chưa sút bóng. Vâng, không chỉ có bàn thắng, không chỉ có kỹ năng, mà còn có cả những pha đổi áo giữa giờ nghỉ khiến dân tình trên mạng xã hội xỉu ngang xỉu dọc. Đổi éo xong rồi ghi bàn, Ronaldo lại cho thấy, cái gì cũng có thể trở thành chiến thuật nếu anh thích. Khi hiệp 1 vừa khép lại với tỷ số Bồ Đào Nha bị Tây Ban Nha dẫn 2-1, tất cả tưởng rằng các cầu thủ sẽ đi vào đường hầm với bộ mặt nghiêm túc bàn bạc chiến thuật. Ai dè camera lại bắt được cảnh tượng khiến cư dân mạng há hốc mồm, Ronaldo vui vẻ đổi áo với Nico Williams ngay trong giờ nghỉ. Vâng, không phải sau trận, cũng chẳng phải giao hữu tình cảm, mà là giữa giờ nghỉ trong lúc đội nhà đang bị dẫn bàn. Khỏi phải nói, chỉ vài phút sau đó, MXSX, Twitter cũ, như bùng cháy. Một loạt bình luận dội bom liên tục, đổi áo giữa giờ nghỉ. Cái quái gì đang diễn ra vậy? Chưa từng thấy pha thiếu chuyên nghiệp nào thế này. Giữa hiệp mà đổi áo, phải cấm ngay kẻ chủ mưu. Cư dân mạng lúc này đúng nghĩa, chưa đá xong đã đòi phán xử như trọng tài va. CA7 lên tiếng theo cách đỉnh cao nhất. Bằng bàn thắng, giữa lúc sóng gió dư luận nổi lên ầm ầm như biển Bắc, Ronaldo chọn cách trả lời rất. Ronaldo vào sân ghi bàn luôn cho ngầu. Sau pha tạt bóng như đặt của Nuno Mendes, vâng, lại là Mendes, thiền sư bứt tốc, Ronaldo bật mốt, thanh niên 20, dù tuổi thật đã gấp đôi, bật cao tì đè Cacula, dứt điểm dũng mãnh gỡ hòa 2-2 cho Bồ Đào Nha. Chỉ một pha ghi bàn thôi, bầu không khí từ ôi rồi ôi thiếu chuyên nghiệp quá bỗng chuyển thành ơ kìa thôi kệ. Miễn ghi bàn là được. Fan Bồ Đào Nha thì nhanh chóng chuyển trạng thái như cổ phiếu tăng trần, đấy. Chê Ronaldo à, ghi bàn là hết chuyện nhé. Đổi éo là chiến thuật tâm lý đó các bạn ơi. Dù không chơi trọn vẹn 120 phút, Ronaldo tiếp tục cho thấy anh vẫn là trụ cột trong mỗi kỳ hội lớn của Bồ Đào Nha. Từ Euro 2016, Nation League 2019, cho đến tận bây giờ, anh vẫn biết cách ghi dấu ấn khi đội tuyển cần nhất. Còn chuyện đổi áo giữa giờ nghỉ, cá nhân tôi thấy, nếu 40 tuổi mà vẫn ghi bàn quyết định, thì đổi bao nhiêu cái áo giữa trận cũng
hợp lý cả thôi. Thật ra, nhìn ở góc độ vui vẻ, có thể Ronaldo chỉ nóng quá nên muốn đổi áo cho mát. Có thể anh đang áp dụng chiến thuật tâm lý đảo ngược, đổi áo gây hoang mang cho đối thủ, rồi nhân cơ hội đó, ghi bàn. Nhưng dẫu sao, pha ghi bàn ấy cũng là bằng chứng, phong độ có thể đi xuống, nhưng đẳng cấp thì không bao giờ giật. Còn bạn nghĩ sao về pha đổi áo giữa giờ nghỉ của CR7? Comment bên dưới cho mình biết nhé. Ronaldo là ánh đèn sân khấu, nhưng ai là công tắc bật sáng cả trận? Mời quý vị gặp gỡ một chàng trai mới 22 tuổi. Tên ảnh là Nuno Mendes, biệt danh thiền sư bứt tốc. Một mình, cân cả biên trái lẫn biên phải Tây Ban Nha. Ở tuổi 22, Mendes chơi như một ông chú có 10 năm kinh nghiệm. Không chỉ ghi bàn gỡ hòa, Mendes còn kiến tạo bàn thứ hai và bắt chết Lamine Yamal, người ta gọi là thần đồng, nhưng gặp Mendes thì như học sinh chưa thuộc bài. Điều đặc biệt là gương mặt ảnh điềm tĩnh, như đang ngồi thiền trong chùa, trong khi chân thì chạy như có điện giật. Mendes đá như thể anh dùng phiên bản nâng cấp, hậu vệ trái 5.0, lên công về thủ, khóa chặt đối thủ như cài mật khẩu iPhone 2 lớp. Nhìn Yamal bị thay ra, mà fan Tây Ban Nha chỉ biết thở dài, hôm nay em nó học phí hơi đắt. Nhưng, tất cả những điều trên sẽ chỉ là hiệu ứng nếu không có người đạo diễn. Xin mời quý vị gặp đạo diễn trưởng của bộ phim Lên đỉnh Nation League. Huấn luyện viên Roberto Martinez, người đàn ông đến từ trái đất, nhưng não có thể ở sao Hỏa. Ông không ngại thử nghiệm, dù có lúc sai bét. Martinez hôm nay thực sự múa phím chiến thuật như thể chơi FIFA ngoài đời thật. Ông tung Rafael Leao vào sân, và như một streamer chuyên nghiệp, Leao bứt tốc, đảo chân như máy may, và khiến hàng thủ Tây Ban Nha tan như đá gặp chanh. Không chỉ thế, Martinez còn tăng lực cho tuyến giữa, khóa trung tuyến, khiến Tây Ban Nha mất quyền kiểm soát. Dù vẫn có pha lắp Joao Neves lệch phải như gắn chuông xe đạp vào xe tăng, nhưng nhìn chung, ông đã tạo ra một Bồ Đào Nha cực kỳ nguy hiểm, như nồi cơm điện biết nổ. Quan trọng hơn, ông dám giữ Ronaldo ở sân, vì biết rằng, phút 70 trở đi, CR7 sẽ bật, chít cốt. Còn Tây Ban Nha thì sao? Đội hình trẻ trung, chơi phóng khoáng, nhưng có vẻ, phòng ngự hơi phóng đại. Cứ nói thật lòng, Tây Ban Nha tấn công cực bốc, nhưng thủ thì cực tạch. Họ để lọt lưới 15 bàn trong 6 trận gần nhất. Trung bình 2.5 bàn, trận, ngang hiệu suất, tiệm nét đêm khuya. Lối đá trực diện, không kiểm soát như thời Xavi Iniesta nữa, mà là kiểu phóng khoáng nghệ sĩ. Nhưng xin lỗi, hậu vệ chơi như tấu hài thế này, thì dù hàng công có ghi 5 bàn, vẫn suýt bị Pháp lội ngược dòng 4, 5 như ở bán kết. Còn Yamal thì khỏi nói, sau trận chung kết này, chắc phải khóa Facebook 3 ngày để tĩnh tâm. Nhưng không sao, vấp ngã ở tuổi 17 là để lớn lên, thành người đàn ông đá quả phạt đẹp như Roberto Carlos. Đội hình Bồ Đào Nha như một đồi lẩu thập cẩm chất lượng, Ronaldo lão làng, Bruno đẳng cấp, Dyer tường đồng vách sắt. Kèm theo đó là những thanh niên siêu nhân như Mendes, Neves, Leao. Martinez đang cố gắng xây team kiểu FIFA Ultimate Team nhưng ngoài đời thật, phối hợp giữa kinh nghiệm và sức trẻ. Pressing có, phản công có, chịu chơi có, chịu cười cũng có. Nếu giữ phong độ và đừng test đội hình lạ quá đà, World Cup 2026 không còn là giấc mơ với Bồ Đào Nha nữa, mà là mục tiêu cực kỳ thực tế. Thật ra mà nói, nhìn cách Bồ Đào Nha thi đấu dạo này, mình bắt đầu có cảm giác hơi ganh tị. Một đội bóng mà vừa có bố già Ronaldo vẫn sút ầm ầm ở tuổi 40, vừa có hậu vệ trái đẹp trai Mendes chạy như mô tô điện. Lại còn có huấn luyện viên Martinez gài bài đối thủ như dân cờ bạc bịp. Trong khi đó, Tây Ban Nha thì giống như mấy ông học giỏi toán, nhưng ra kiểm tra vẫn trượt vì quên điền tên, đá thì hay đấy, nhưng thủ thì như rủ dê đối thủ ghi bàn hộ. Yamal, tài năng đấy, tương lai sáng đấy, nhưng hôm nay học phí hơi cao. Mình tin em ấy sẽ lớn lên, trở lại và lợi hại gấp đôi, miễn là đừng gặp lại Mendes sớm quá. Vậy là Nation League đã khép lại với một cái kết đúng chất Bremer, có nước mắt, có nụ cười, có những màn trình diễn đỉnh cao, và cũng không thiếu khoảnh khắc cà khịa đi vào lòng người. Nhưng bóng đá là thế, hôm nay bạn cười, mai có khi bạn bị trâu. Bạn nghĩ sao về trận đấu này? Ronaldo còn nên đá World Cup 2026 không? Martinez có đáng được tạc tượng trước sân vận động quốc gia không? Và Yamal nên học thêm kỹ năng gì để tránh bị tắt điện sớm? Hãy để lại bình luận ngay bên dưới để anh em cùng đấu võ mồm vui vẻ nhé. Nếu thấy video hay thì hãy like một phát cho vui, subscribe kênh để không bỏ lỡ những bản tin bóng đá vừa tấu hài. Và nhớ share cho hội bạn thân để cùng xem nhé. Chúng mình là TA86 Sport, nơi bóng đá không chỉ là bàn thắng, mà còn là tiếng cười. Hẹn gặp lại ở những video tiếp theo nhé.